là kẻ ngài chính phạt đến ngủ trên yên ngựa. Giao em trá nguy chưa bao giờ biết sao, sao bóng dân em nghe lạnh cả tâm hồn. Nhìn đám mây trôi lòng bỗng xót ra xe buồn, lòng vẫn tưởng chót nghe mềm yếu khi một lần đối diện với tình yêu. Anh chưa sao ơi, anh đã vì yêu mà đau khổ, chắc rằng anh hiểu được lòng em. Thiên kiều em và bỏ yên ương rồi đau kim xóa tóc mây tô ma thầm môi hồng. À khắc thiên kiều, có phải em và người ấy đã thề nón hẹn biển rồi phải không? Không, người ta cứ hững hờ rồi xem em như là một kẻ lạ người xa. Trời ơi, trời ơi, kẻ mình yêu lại hững hờ xa lạ thì còn gì đau đớn nào hơn. Gần gũi tất gan mà như vạn lý quang sang, tình câm nín nên tình đành tuyết dòng. Tóc mây quằn quại bay trong gió lòng, như lòng em nay bao đầu tôi bồi. Thiên kiều ơi, sao bỗng nhiên chiều nay sợ như đánh mất một cái gì yêu quý nhất. Nếu một mai giữa xa trường anh gục chết, biết ai là người xây nấm mê mộ cho anh. Nghe bà con ở Nguyễn Duy người ta đồn dữ lắm rồi. Dạ, dạ đồn cái gì nhà bậu? Thì đồn bậu chuẩn bị đi lấy chồng rồi. Bậu chê tôi, bậu chê tôi giống thầy ông nội. Bậu không thèm lấy tôi đâu hả? Chim quyên quầy, ăn trái quầy, dạng à lòng, dạng à lòng. Ơi cô bạn mình đời, ơi cô bạn mình đời. Còn cái gì vậy bầu? Có gì buồn chim xa rừng nhớ cây thương cội, người xa người đêm đợi ngày mong. Sao nữa? Chứ tụi mình duyên phận long đong, thương nhau ngần ấy mà không được gần. Trời tôi nghe không à. Chim quyên còn ăn trái vàng lòng, mẹ kia còn quen đâu mà đôi bàn thân đồng sao kẻ. Cô bác họ đồn năm ba bữa nữa, hổ phải theo chồng được dịp cầu, chứ hai đứa mình sầu biết cùng ai sang xe. Cảm ơn Bảy Thanh nha, cảm ơn Mạnh Quỳnh nha, thôi chiến hùng. Ai biểu thương tôi mau nói. Bởi vậy hồi đó không nói cho nhau cho nên giờ mới râu ra dài tới đúng là thấy không. Một
mình bầu ơi. Dạ. Bầu có thấy ở ngoài bến sông Nguyễn Duy đó không? Trời đất ơi, tôi đào ao tôi nuôi cá ly thia, mà tôi thấy ly thia nó có đôi có bạn vậy đó. Mà bầu ơi, nghe nói nè. Hiếu à, các nước bé bờ làm con.